Nhẹ nhẹ đây con. Đang nhẹ đây con. Đã quay đúng không? Ừ. Gửi cho bà nội. Ôi trời, đợi em đây. Stop đợi em. Được. Bây giờ con chưa đi ngủ. Hai cái con vịt dài này. Mẹ cũng thế mà, mẹ có xem điện thoại. Lúc bọn con ngủ mẹ toàn xem điện thoại, mẹ lại có xem điện thoại nhiều. Mày đợi đến giờ bố cho em bú.